luôn tại quê. Con xin chúc ông bà đọc một bài thơ Tết đến. Tết đến để chúc cả nhà, cha mẹ, ông bà rồi vào sức khỏe. Chúc anh, chúc chị mọi điều như ý, học hành chăm chỉ, hoan hỉ quả ngày. Bé chúc mọi người đầy ắp tiếng cười, tràn ngập tình thương. Sắp cưới rồi đấy, sắp cưới rồi đấy. Ôi, hay quá, cháu ngoan quá. Ngoan quá.